Vào ngày sinh nhật của tớ, cô bé hàng xóm sang xin bánh sinh nhật. Ai ngờ cô bé bị dị ứng xoài. Ăn xong một lúc thì gặp chuyện chẳng lành. Bố mẹ cô bé tức giận mắng chửi tớ bị ép phải bồi thường hết tài sản. Cuối cùng buồn bã ra đi, nhưng sau khi rời cõi đời, tớ mới phát hiện ra, bố mẹ cô bé biết con họ dị ứng xoài. Cố tình dùng con để hại tớ kiếm tiền. Khi mở mắt lần nữa, tớ trở lại ngày sinh nhật 27 tuổi. Trong thang máy, cô bé hàng xóm rụt rè hỏi, cô ơi, cháu cũng muốn ăn bánh sinh nhật. Cho cháu một miếng được không ạ? Tớ ngẩn ra một lúc, nhìn chiếc bánh sinh nhật xoài trên tay. Lúc này mới nhận ra, tớ thật sự được sống lại rồi. Nhớ lại kiếp trước thê thảm thế nào. Tớ lùi nửa bước, bé con à, chiếc bánh này cô mua để ăn một mình thôi. Cháu muốn ăn thì bảo bố mẹ mua cho nhé. Mẹ cô bé đứng cạnh nghe vậy, bực bội nói, cô đúng là máu lạnh thật. Đứa trẻ chỉ muốn miếng bánh thôi. Mà cô cũng từ chối được sao nổi. Tớ kìm con tức muốn dạy bà ta một bài học. Phản bác, bánh là tiền tớ bỏ ra mua. Sao tớ không được từ chối chứ? Bộ cô là người khó khăn đến mức dạy con đi xin đồ của người lạ hả? Mẹ cô bé tức đến đỏ mặt, cô bảo ai khó khăn. Bà ta lao tới định giật bánh của tớ. Cô bé sợ hãi hét lên, mẹ ơi, con không ăn nữa đâu. Nhưng mà mẹ cô bé quay sang mắng, đồ vô dụng. Hôm nay nếu cô kia không cho con bánh, mẹ sẽ dạy dỗ con một trận ra trò. Bà ta vừa quát vừa làm khó cô bé, vừa liếc nhìn phản ứng của tớ. Tớ ngạc nhiên thầm nghĩ, họ còn biết diễn nữa cơ à. Quỳ trước mặt tớ, cô ơi, cháu xin cô, cho cháu một miếng bánh thôi được không ạ? Nhưng tớ không mảy may dao động, bé con, cháu không phải người khó khăn. Muốn ăn bánh xoài, bảo mẹ cháu mua cho nhé. Đúng lúc thang máy dừng lại ở tầng 30, tớ xách bánh đi thẳng, không ngoảnh lại. Về đến căn nhà thân quen, tớ cảm giác như cách cả một đời đến kiếp trước cô bé ra đi ngay tại chỗ. Hại tớ không kịp ăn bánh đã mất hết tất cả. Nhưng lần này thoát được, tớ cuối cùng cũng có thể yên tâm đón sinh nhật. Nhưng khi đang chuẩn bị nấu ăn, tớ phát hiện nhóm chat khu dân cư nhảy hàng trăm tin nhắn. Hóa ra bà mẹ kia lấy được video trong thang máy, đăng lên nhóm, chỉ trích tớ ích kỷ, lạnh lùng. Một người tự xưng là thầy phụ lên tiếng, cô gái này đúng là keo kiệt thật. Bánh to thế kia ăn sao nổi hết. Chia cho đứa trẻ còn được chút vui vẻ. Sau này tôi phải dạy học sinh lớp mình sống phóng khoáng hơn mới được. Thầy phụ đến cái tên làm tớ ngứa răng. Ông ta trông đạo mạo thế thôi, nhưng toàn lợi dụng lúc nói chuyện để đụng chạm tớ. Ban đầu tớ nghĩ là vô tình, nên cố nhịn xuống. Nhưng sau đó ông ta càng quá đáng, thậm chí đòi qua nhà làm bạn với tớ. Tớ dọa báo cảnh sát, ông ta mới chịu dừng. Nhưng kiếp trước, khi tớ bị hại, ông ta lại thêm dầu vào lửa, xúi mọi người chỉ trích tớ trên mạng, muốn giải cứu tớ giữa làn danh. Tức đến phát hỏa, tớ quyết định thù mới thù cô tính sổ luôn một lượt. Lúc này, nhiều người trong nhóm hùa theo thầy phụ. Thầy phụ nói đúng lắm, giới trẻ giờ keo kiệt quá, không giống thời của chúng ta ngày xưa. Sao lại có người lạnh lùng thế chứ? Đúng là lòng dạ sắt đá. Vài người còn gọi thẳng tên tớ, bảo tớ mau cắt bánh, mang sang cho cô bé để chuộc lỗi. Tớ đã trả luôn, bánh là của tớ mua, tớ không có nghĩa vụ phải chia cho ai cả. Các vị tốt bụng thế, sao không tự bỏ tiền mua bánh xoài, tặng cô bé đi, chắc gia đình họ sẽ cảm ơn lắm luôn. Nghe vậy, cả đám in thìn thích, bắt đầu giả vờ không thấy gì. Còn tớ thì gửi luôn kiểu bánh và số đặt hàng vào nhóm. Sao không ai lên tiếng nữa vậy? Nhanh lên, cần vài người tốt nào. Lúc này, bà mẹ kia nhảy vào đáp trả tớ. Cô nghĩ ai cũng ích kỷ như cô chắc. Tôi chắc chắn sẽ cảm ơn ai cho cười cười ăn bánh. Xem ra bà ta quyết tâm lắm, xung con cái để kiếm trác rồi. Ai đến cũng vậy thôi. Thế là tớ nảy ra một ý, để họ tự giải quyết lẫn nhau nào. Tớ chụp lại đoạn chat của thầy phụ, liên tục gọi tên ông ta. Thầy phụ sao im lặng rồi? Vừa nãy thầy bảo phải sống hào phóng cơ mà. Con nói một cái bánh có gì to tát, cho trẻ con thì có sao đâu. Đến lượt mình thì giả vờ không thấy hả? Con là giáo viên nữa chứ? Hay là nghèo đến mức không mua nổi bánh xoài? Thôi nghỉ dạy đi thầy, ra nhà máy làm công nhân cho rồi. Ngồi nói xấu người khác vui lắm sao?
Tớ mỉa mai một tràng, khiến thầy Phụ mất hết thể diện. Quả nhiên, ông ta vẫn quan tâm đến hình tượng giả tạo của mình. 10 phút sau, ông ta gửi ảnh chụp hóa đơn mua bánh. Một cái bánh xoài thôi mà. Cười cười muốn ăn, tôi mua cho là được. Có gì ghê gớm đâu. Thế là đám người trong nhóm lại nhao nhao khen thầy Phụ là người tốt. Mỉa mai tớ nhỏ nhen, hiểu lầm người tử tế. Nhưng tớ biết rõ với tính cách xấu xa của thầy Phụ, ông ta đồng ý mua bánh cho cười cười. Chẳng phải chỉ vì giữ mặt mũi đâu. Chắc còn muốn lấy lòng gia đình kia, để sau này tiện làm gì đó. Nghĩ đến đây, tớ bắt đầu mong chờ. Kẻ xấu đấu kẻ xấu, kết cục sẽ ra sao đây nhỉ? Thoát khỏi nhóm chat khu dân cư, tớ gọi ngay cho quản lý khu nhà, bảo anh ta tìm xem ai đã cắt video thang máy tung lên mạng, và yêu cầu gửi tớ toàn bộ đoạn video gốc. Không thì tớ sẽ kiện vì xâm phạm quyền riêng tư. Thấy tớ cứng rắn, quản lý không dám cãi, gửi video ngay cho tớ. Video đầy đủ đã nằm trong tay tớ. Còn ai tung video ư? Tớ đoán ngay được. Tôn Tư Viễn, đội trưởng bảo vệ khu, chắc chắn đưa video cho vợ mình. Nhưng giờ thì công việc của anh ta đến hồi kết rồi. Sau đó, tớ cắt đoạn video, cười cười bị mẹ làm khó trong thang máy, đăng lên mạng xã hội. Tớ còn viết thêm, chẳng phải một miếng bánh xoài cũng không cho nổi, mà là phụ huynh kiểu này tớ không dám dây vào. Lỡ ăn hỏng bụng, chẳng phải lại quay ra trách tớ sao? Câu này khiến nhiều người đồng cảm. Bình luận rôm rả luôn. Có người kể đi ăn lẩu sinh nhật với gia đình, bánh vừa mở ra đã bị trẻ con xin. Người lớn ngại nên cho luôn, cuối cùng chẳng được miếng nào, còn bị phụ huynh mắng nữa. Thấy chuyện nóng thế, tớ nhân cơ hội kể luôn việc thầy Phụ quấy rối tớ. Thế là phần bình luận bùng nổ. Loại người vô liêm sỉ này sao không biến đi cho rồi? Tự tin kiểu gì không biết, mà nghĩ người ta thích mình, lại già lại xấu. Thật là khó chịu. Nghĩ đến bộ dạng đó, muốn nôn cả cơm tối qua luôn. Phải báo cảnh sát đi, làm lớn chuyện lên, cho tên đó mất việc luôn. Nhiều người còn lo cho tớ. Cô gái ơi, cậu nên dọn đi chỗ khác đi. Lo tên đó tức quá quay ra trả đũa thì sao? Nguy hiểm lắm đó. Nhà mình có căn phòng trống, cô gái qua ở tạm được nha. Nhìn những tin nhắn đầy thiện ý từ người lạ, tớ cảm thấy lòng ấm áp lạ thường. Không kìm được, tớ bật khóc nức nở, cảm thán rằng thế giới này vẫn còn nhiều người tốt. Đợi cảm xúc dịu lại, tớ liếc nhìn đồng hồ. Nếu cười cười thật sự ăn bánh của thầy Phụ, bây giờ chắc cũng sắp có chuyện rồi. Quả nhiên, có người đập cửa nhà tớ âm âm. Cô ra đây ngay cho tôi. Dụ dỗ tôi thì thôi đi. Còn hại cười cười bị dị ứng. Giọng này tớ quen lắm luôn. Chính là Tôn Tư Viễn đến kiếp trước khi cười cười bị dị ứng. Tình hình tuy nghiêm trọng, nhưng nếu đưa đến bệnh viện kịp lúc, chưa chắc đã không qua khỏi. Nhưng Tôn Tư Viễn tệ hại này chỉ lo đổ lỗi cho tớ, lao vào làm khó tớ, khiến cơ hội cứu chữa bị bỏ lỡ. Hại cười cười gặp chuyện không hay. Ban đầu tớ định đợi hắn và thầy Phụ tự xử nhau, rồi mới tìm cách trị hắn. Ai ngờ hắn tự tìm đến cửa luôn. Tớ định báo cảnh sát ngay, nhưng rồi lại thôi, vì giờ hắn chưa làm gì nghiêm trọng. Cảnh sát đến cũng chỉ mắng vài câu thôi. Đúng lúc tớ nhìn thấy nồi lẩu dầu đỏ nóng hổi trên bàn, một ý tưởng táo bạo lóe lên. Tớ nhanh tay lấy tờ giấy lau nhà bếp, nhúng vào nồi lẩu đỏ rực, thấm đầy dầu. Rồi sau đó tớ vội vã ném tờ giấy xuống sàn, làm sàn nhà loang lổ dầu, chà vài cái. Cả căn phòng trông bừa bộn kinh khủng. Lúc này Tôn Tư Viễn vẫn đập cửa ngoài kia. Tớ cũng cơn cổ lên cãi lại hắn. Anh là đàn ông mà, không có tiền mua bánh cho con. Con mặt mũi sống tiếp hả? Tôi là anh, đã xấu hổ đến mức không dám ra đường rồi. Con bảo tôi thích anh, dụ dỗ anh thì tự nhìn lại mình đi. Bộ dạng đó ai mà thèm chứ? Ba già 80 tuổi thấy anh còn phải né xa. Có giỏi thì đập cửa vào được không mà khoe. Đồ hèn chỉ biết chơi trò bẩn. Đúng vậy, tớ cố ý chọc tức Tôn Tư Viễn, để hắn phá cửa xông vào. Vì nếu hắn không vào, sao chứng minh được tội xâm nhập nhà dân chứ? Sao dùng được nồi lẩu nóng hổi tớ chuẩn bị đây?
Tôn Từ Viễn không ngờ tớ dám cãi lại. Ngẩn ra vài giây, tớ còn tưởng lời mình chưa đủ nặng. Định gào thêm vài câu nữa. Bỗng nhiên, cửa ngoài vang lên tiếng động mạnh. Đừng tưởng tao không dám xử mày. Chờ đó đi. Thấy thời cơ chín muồi, tớ vội bật nồi lẩu lên mức nóng nhất. Rồi gọi ngay cảnh sát. Tớ còn mở livestream kêu cứu mọi người. Xong xuôi mọi thứ, Tôn Từ Viễn vừa lúc phá cửa xông vào.